Xin chào các bạn. Có một cách rất nhanh và đơn giản để giúp cho những cây hoa lan đã bị thối sẽ được hồi sinh nhanh và dễ dàng hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để hoa lan có thể được phát triển khỏe mạnh. Khi những cây hoa lan có những gốc cây như thế này thì chúng ta sẽ phục hồi lại. Phần này đã bị thối. Các bạn hãy bỏ những chất trồng cũ giữ ẩm nhiều như thế này. Sau đó hãy cắt những rễ bị hư. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật cẩn thận trước khi cắt bỏ những rễ này. Với những rễ còn xanh tốt như thế này, các bạn sẽ giữ lại. Sau đó các bạn cần phải rửa sạch những chiếc rễ này. Và cách làm này sẽ giúp cho những chiếc rễ sẽ được sạch sẽ. Và khi chúng ta phục hồi thì cây sẽ được phát triển nhanh và rất dễ. Hãy sử dụng gạo. Gạo có chứa rất nhiều khoáng chất và rất nhiều vitamin B. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sẽ lọc bỏ cặn. Và chúng ta sẽ đặt gốc hoa lan vào đây. Các bạn hãy cho nước gạo này vào. Và hãy ngâm phần gốc này trong 30 phút. Gốc hoa lan này sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và sử dụng phần nước còn lại này các bạn hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta sẽ áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị côn trùng, phát triển được rất tốt. Và cây sẽ luôn có rất nhiều cành hoa phát triển nhanh.
hoa lan sẽ luôn được xanh tốt hơn. Các bạn sẽ tưới ngay vào gốc của cây. Sau 30 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra. Với những gốc hoa lan còn xanh tốt và khỏe mạnh như thế này, cây sẽ phục hồi rất nhanh. Sau đó sẽ lau khô lại như thế này. Các bạn sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và khử trùng. Sau đó các bạn sẽ bôi vào những phần này. Nó sẽ giúp cho gốc cây khi chúng ta phục hồi thì sẽ không bị nấm. Và cách làm này sẽ giúp cho gốc cây kháng khuẩn và được hồi sinh rất nhanh. Nếu như trên rễ có những vết cắt như thế này, các bạn cũng bôi vào. Hoặc là những phần rễ bị đen, nó sẽ giúp cho những phần này được khô rất nhanh và cây sẽ không bị nhiễm khuẩn. Các bạn sẽ để gốc cây ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc này đã được khô thì chúng ta sẽ rất yên tâm để hồi sinh. Hãy sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Các bạn sử dụng một miếng bông mềm hút nước. Và cách làm này rất hiệu quả với hoa lan. Khi các bạn muốn hồi sinh thì cây sẽ được phát triển rất nhanh. Và sau đó hãy đặt vào đây. Các bạn sẽ đặt vào ly như thế này. Và chúng ta sẽ đặt gốc hoa lan vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc. Sau đó hãy cho vào. Và nước chỉ chạm vào miếng bông và 1/phần của rễ. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Và cách làm này sẽ giúp cho phần gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Đặt những chậu hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng và thoáng mát. Và sử dụng một ly nhựa khoét lỗ trên đây để giúp giữ ẩm và ngăn côn trùng. Chúng ta sẽ đậy lại. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ không cần phải phun sương để giữ ẩm và hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được hồi sinh. Cây nhỏ đang phát triển rất tốt.
Với cách làm đơn giản này, cây nhỏ sẽ được hồi sinh từ gốc cây rất nhanh và dễ. Các bạn có thể giúp cho cây nhỏ này phát triển được tốt hơn khi chúng ta đặt ở những nơi có ánh sáng và có độ ẩm duy trì tốt. Và giai đoạn này thì các bạn hãy dùng nước để tưới phun sương 7 ngày một lần. Nó sẽ hỗ trợ thêm và giúp cho cây nhỏ này sẽ được lớn nhanh và dễ hơn. Mình sẽ tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Và đây là thời gian sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Rễ đã phát triển rất tốt với cách làm này. Các bạn hoàn toàn có thể dễ dàng để hồi sinh và giúp cho những cây hoa lan được phát triển rễ tốt hơn theo cách này. Và chúng ta sẽ có được một cây hoa lan phát triển được rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và mình cũng đã có thêm rất nhiều phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp nhất. Khi cây đã phát triển rễ khỏe mạnh như thế này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Và bây giờ mình sẽ trồng lại cây hoa lan này. Và bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại với vỏ thông. Và luôn có những cách làm khác nhau, đòi hỏi các bạn phải kiên nhẫn, thì hoa lan của chúng ta sẽ được phát triển nhanh và dễ hơn. Cho thêm một ít rêu vào để giúp cho cây giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.